Nói chuyện về hội họa đối với tôi thì nó dài dòng và nó rất lôi thôi, nói thật. À, tôi cũng kể qua về cái cuộc đời của mình một tí để biết rằng là đi theo hội họa nó hay như thế nào. Tôi sinh trưởng trong một gia đình thì cũng không đến nỗi là nghèo. Ngay từ cái năm 47 tôi đã tham gia làm tình báo. Tuy rằng bé 13, 14, 15 tuổi nhưng mà tôi không biết sợ. Bởi vì tôi vui lắm, đi như thế thì rất vui. Thế nhưng sau đó rồi thì là đi lên Việt Bắc công tác. Lên Việt Bắc công tác thì phải nói thật rồi mà. Cái cuộc kháng chiến của ta ở Việt Bắc, cơm không có mà ăn. Nói chung rất đói, ăn cả rau sắn chứ không phải là nói khoác đâu. Thế sau đó rồi thì tôi sang học ở Trung Quốc. Lúc về đang đi dạy học thì tôi vẫn thích mỹ thuật, cho nên tôi bỏ không dạy học nữa. Thi vào trường mỹ thuật thì không may ngập ngoạng thế nào lại đỗ, cho nên là học hết trung cấp thì lại về công tác ở Hải Dương. Năm 6 năm thì là mới lại về học đại học. Học đại học được 2 năm, hoạt hình công tác từ năm 72 cho đến năm 85 thì ra. Suốt cả mười mấy năm nhưng mà vẫn phải chấp nhận, bởi vì không có con đường nào đi khác cả. Lúc bấy giờ thì gia đình một vợ với 2 con nhỏ, lương có 45 đồng, làm sao sống nổi, phải quay vào vẽ. Thì bắt đầu cái cuộc đời lao động bằng nghệ thuật thì nó là từ đấy. Thế thì tôi cũng xin nói là cái cuộc triển lãm này thì nó cũng không phải là cuộc triển lãm cuối cùng, nhưng mà có lẽ cuộc đời của tôi đây là cuối cùng mất rồi. Hôm nay được gặp các bạn, tôi cũng rất vui mừng được kể lại cái cuộc đời của mình để các bạn nghe. Các bạn cứ tha hồ hỏi và tôi xin trả lời đến nơi đến chốn. Xin cảm ơn các bạn. Thì xin phép có cái cơ hội này thì một lần nữa với tư cách là một người yêu nghệ thuật thì xin gửi lời chúc mừng từ đáy lòng đến bác Hùng Phẩm. Đã có một cái triển lãm mà có một cuốn sách mà bác đã cháu nghĩ rằng là một họa sĩ như bác dù là đã có quen thuộc với công chúng nhưng mà có một cuộc triển lãm này đấy mà điều rất đáng mừng, mà cháu xin tò mò một chút. Vì cháu cũng có cơ hội là được biết bác cũng nhiều năm rồi, nhưng mà cháu rất tò mò về cái giai đoạn mà bác học ở học xá Nam Ninh với thầy Nguyễn Khang. Thì bác học như thế nào? Bác kể thêm về cái giai đoạn mà bác ở học xá Nam Ninh. Nam Ninh thì là cái học văn hóa vẫn là chủ thể. Còn ông Nguyễn Khang, ông chỉ có đi hướng dẫn một số buổi để mình quan nên mình hiểu được vẽ phong cảnh nó như thế nào, đại để như thế, chứ cũng không phải là thành lớp lang cho nó cụ thể đâu. Ngay ở nó học nhạc cũng vậy thôi, cũng được học nhạc nhưng chỉ học những cái về cơ bản về âm nhạc mà thôi. Học hết trung cấp ra công tác ở Hải Dương thì hầu hết là đi dạy vẽ khẩu hiệu với lại vẽ tranh tường và làm triển lãm, chứ không có thì giờ vẽ. Có thì giờ rất ít thì về nhà chú Tuệ, bố của Huyền Kiều này mà vẽ một thời gian ngắn rồi lại về công tác mà thôi. Cuối những năm 1980, khi mà cụ bắt đầu chuyển thể các bức tranh in khắc gỗ 2 màu đen trắng sang với chất liệu sơn mài và đạt được những thành công. Cháu xin hỏi là đây có đối với cụ trong cái quá trình sáng tác cái đó có phải là một bước ngoặt lớn, và cụ có những cảm nghĩ gì khi chuyển thể sang chất liệu này? Rất cảm ơn. Dạ. Thực ra tranh khắc gỗ với tranh sơn mài để hoàn toàn khác nhau. Có thể có những hình ảnh gần như giống nhau, nhưng cách làm và cách suy nghĩ hoàn toàn là khác nhau, không thể giống nhau được. Và
Tôi làm tranh khắc gỗ đồng thời làm cả tranh sơn mài. Tôi vẽ cả tranh lụa. Lúc bấy giờ tranh lúc bấy bán thì rẻ lắm, có thể nói rất rẻ. Nhưng mà cuộc sống nó phải dạy mình như thế, cho nên là phải làm. Thế thì cái tranh khắc gỗ vẫn phải thường xuyên làm với lại tranh sơn mài. Hai cái tuy rằng có những hình ảnh nó gần giống nhau nhưng cách làm thì hoàn toàn phải suy nghĩ khác nhau về màu sắc, về đường nét, về các cái thứ khác. Tranh khắc gỗ tôi chỉ vẽ đen trắng, hầu hết người ta thích vẽ màu, nhưng tôi vẽ đen trắng vì tôi thấy rằng ngay cả đen trắng cũng gợi đến vẽ màu, và những người nào hiểu được đen trắng cũng mang màu sắc thì mới có thể làm được khắc gỗ đen trắng. Tại sao? Khắc gỗ đen trắng không đơn giản, không chỉ là đen và trắng, bởi vì đen ấy có nhiều thứ đen ở trong đó, mà những đen ấy phải mang cái màu khác nhau, chứ không phải là chỉ là đen không. Và trắng cũng vậy, cho nên cái đó mà đen trắng không đơn giản tí nào cả. Và ở thế giới cũng ít người làm đen trắng chứ không phải nhiều. Thế còn Nhật thì làm bé thôi nhưng họ làm màu rất là kỹ càng, thì cái đó mình không thể học theo cái kiểu đó. Thế còn sang tranh sơn mài thì nó khác gỗ, nó khác tranh khắc gỗ là này. Tranh sơn mài thì về hình khối nó cũng khác rồi, về màu sắc nó cũng phải khác rồi, thì nó mới là sơn mài. Cho nên trong tranh sơn mài thôi mà có cái mới tưởng nhìn là giống tranh khắc gỗ, nhưng có cái thì nếu nhìn cho thật kỹ thì tranh khắc gỗ không làm theo kiểu ấy, làm kiểu ấy người ta không thể chịu được, cho nên là cái đó nó hoàn toàn khác nhau. Trên cái chủ đề về tranh sơn mài ạ, cháu muốn hỏi tiếp ngôn ngữ hội họa và cái kỹ thuật của cụ ở trên tranh sơn mài khác so với những cái quan niệm truyền thống, và nó cũng khác về những cái kỹ thuật truyền thống, thì cụ có thể nói rõ hơn những mặt khác biệt đó được không ạ? Tôi có xem tranh ở cái thời kỳ mà cái trường mỹ thuật Đông Dương ấy, Vâng. thì tranh sơn mài lúc bấy giờ họ làm rất kỹ, làm rất nhiều lớp, và những lớp nọ chồng lớp kia, và sử dụng phải nói là rất cầu kỳ. Nhưng tôi nghĩ rằng cái sự cầu kỳ ấy, nó có mang cái vẻ đẹp không mới là quan trọng. Tôi cho rằng cái đẹp nó có, nhưng mà nó gần giống nhau, và những cái đẹp ấy thì nó phải được đổi khác, và cái đổi khác này thì tôi đã và đã làm những cái đổi khác, không vẽ theo cái kiểu đó mà vẽ theo những cái hình khối lớn như là tranh của các nước phương Tây họ vẫn làm, mà vẫn mang cái vẻ sơn mài của Việt Nam, thì tôi quan niệm như vậy. Vẽ tranh sơn mài trong những các cái tranh ấy thì cũng có cái tôi đã đổi khác cái cách suy nghĩ, bởi vì ở thế giới họ cũng vẽ lập thể, nhưng cái kiểu lập thể ấy không áp dụng vào sơn mài, mà sơn mài theo cái kiểu lập thể như thế này chẳng hạn. Thì cái kiểu lập thể này nó cũng đơn giản thôi, nhưng mà vẽ làm sao để người ta hiểu được cái lập thể ấy nó vẫn mang cái vẻ Việt Nam. Thì cái lập thể mà là một sự đổi mới của hình thể mà thôi, nó không có gì lạ. Người ta bây giờ các bạn trẻ còn vẽ tôi chả hiểu là vẽ cái gì nữa cơ, cho nên cái sự đổi mới này mà nó càng ngày nó càng đi rất xa. Cho nên là mình vẽ tới mức người dân có thể hiểu được, thì vẽ thì phải suy nghĩ cho nó kỹ càng xem nó có được không. Vẽ phải vẽ bằng bút chì, phác thảo bút chì trước xem như thế nào. Thế nhưng mà tôi vẫn muốn rằng cái động tác mà mình vẽ ấy nó Việt Nam. Ví dụ như đập lúa chẳng hạn, các bạn trẻ như thế này ngoài 30 tuổi không thể hiểu đập lúa như thế nào. Thế chứ đừng nói vài chục năm nữa, không hiểu dân Việt Nam cày cấy như thế nào để mà sống. Thì cái đó mà nó chả phải là cái lịch sử gì đâu, nhưng mà nó là một cái hình ảnh để những cái bạn trẻ sau này biết là dân mình lao động như thế nào mới có thể kiếm sống được. Thì đấy là, mà cái đề tài này thì phương Tây không làm. Ngay cả Việt Nam cũng ít bạn biết để mà làm.
Do đó tôi cứ nghĩ rằng mình hiểu được đến đâu làm đến đấy, làm cho nó trân trọng, tử tế, chứ không làm cái kiểu bôi bác đánh lòe người khác. Tôi không bao giờ có ý nghĩ là làm để mà làm cho người khác chả hiểu cái gì cả. Không làm như thế. Cuộc đời ông đã rất là dài, ông đã nhìn thấy rất là nhiều hoàn cảnh, rất nhiều thân phận con người, thì cái gì nó làm cho ông thấy là một cái chủ đề mà ông dứt khoát là ông phải đưa vào tranh để mà đề cao nó lên? Có một cái chủ đề mà trên báo chí thế giới hay nói tới, tức là cái chủ đề hai cái dân tộc da đen với da trắng là không bao giờ hòa hợp, và đã có chiến tranh như thế. Có những người da đen như là ông tổng thống Nam Phi ấy, Vâng ạ. tài năng, rất tài năng và dũng cảm, đủ là làm những cái con người tử tế đáng học tập. Tại sao chúng ta không nêu lên được? Cho nên là vẽ những cái người da trắng với da đen thì không phải ở tranh sơn mài thì còn ít, chứ tranh khắc gỗ thì tôi làm được nhiều hơn, bởi vì những màu đen trắng ấy mà nó bộc lộ một cách rất rõ ràng. Trong khi vẽ những đề tài như vậy, hay những cái đề tài bình thường như đập lúa chẳng hạn, thì những cái đó, cái đề tài ấy phải hiểu nó như thế nào đã thì mới vẽ, chứ không phải là chỉ là cảm thấy hoặc là nhìn qua đấy mà vẽ được. Thế thì những cái đề tài trong tranh của họa sĩ thì thật sự vô cùng, bởi vì họa sĩ hiểu và thích, có khi hiểu mà không thích, có khi thích mà lại không hiểu. Ví dụ vẽ sơn mài chẳng hạn, không phải là một vài ngày mà xong, cho nên là vẽ có khi nó hỏng, lại phải mài đi, lại phải vẽ lại. Nhưng cái đó mà có khi vợ con là rất khó chịu những cái đó, nhưng mà mình đã yêu nghề phải làm, và làm cho nó được, cho nó khỏi phí công của mình. Cháu thấy là cụ nói rất là đúng, tức là khi mà mình vẽ, tức là về một cái đề tài nào đó nó gây cảm hứng cho mình, nó không chỉ là mình thích cái đề tài đó mà mình cũng phải có trải nghiệm, tức là mình hiểu về những cái đó rất là nhiều. Thì ví dụ như cháu thấy cụ vẽ những cái bức ví dụ như là cấy lúa ở ban đêm ấy ạ, bởi vì là cái thời chiến tranh thì không cấy được ban ngày, mình phải là những cái chị em cấy ở ban đêm. Thì một số người mà tới xem triển lãm mà hiểu vì sao cụ lại vẽ như vậy thì họ rất là cảm động, cái cảm giác là họ đang ở trong cái thời kỳ đó. Thực ra mà cái đề tài cấy ban đêm thì nó đi cấy thì ai cũng hiểu nó như thế nào, ra quan sát cả ban ngày họ cấy, chứ không phải chỉ có vẽ được ban đêm. Nhưng có những cái đêm máy bay địch oanh tạc ấy thì có đi cấy ban đêm. Và đi cấy ban đêm thì phải làm cho nó không phải là thi vị hóa cái buổi cấy ấy, mà cái người cấy vừa dũng cảm mà lại vừa đẹp, thì cái nó phải có trăng lên nữa nó mới đẹp. Có trăng lên vừa là sáng, vừa là để cấy cho nó đẹp, thì những người cấy ban đêm mà trông cũng rất đẹp. Cho nên là cái đề tài ấy là một trong những đề tài cấy mà tôi thích. Thế thì còn các cái dân tộc khác nữa thì họ cũng đẹp, cũng phụ nữ cũng như bây giờ mà, thế là có khi là đẹp hơn ở dưới này nữa, vì dáng thon thả và họ cũng chịu khó luyện tập, cho nên còn đẹp hơn nhiều chị em ở dưới này. Thì cái việc mà vẽ các dân tộc ấy không phải chỉ là để chính trị đâu, mà là họ thật sự đẹp. Mình vẽ cái tranh đập lúa chẳng hạn, thì một cái dáng thanh niên không chỉ đơn giản có thế kia, mà những quần áo mà có khi nó khác nữa đi. Thế nhưng mà nếu mà muốn vẽ thanh niên cho nó khỏe đẹp theo ý mình thích thì mình vẽ cho nó như thế. Cho nên là cái hình dáng của mỗi một con người trong tranh thường xuyên là phải xem lại và vẽ theo cái cảm nghĩ, cái ý thích của mình. Ví dụ một cô đang đổ thóc ra để mà sàng sảy, thì cái chuyện một cô thiếu nữ như thế này thì dáng phải khác thiếu nữ ở dưới này. Có cái vẻ khỏe và cũng có cái vẻ đẹp, chứ đâu phải chỉ là lao động. Mà lao động như thế này
thì có khi người ta nghĩ rằng lao động là một cái điều vinh dự chứ đâu phải là cái một cái nghệ sĩ nào đó trên thế giới đã ảnh hưởng cái cụ và cái quá trình sáng tác của cụ có thay đổi như thế nào? ảnh hưởng của hội họa thì phải nói thật là rất khó nói. Ảnh hưởng mà chỉ nói chữ bắt chước thì không đúng. Dạ. Ảnh hưởng thì nó lại theo nhiều nghĩa nữa kìa. Chỉ là trong tâm tư hay trong tình cảm của mình mà mình vẽ theo cái hướng nào đó. Chứ không phải là đi cóp theo cái ông Picasso vẽ rất giỏi nhưng mà tôi không hề xem tranh của ông để mà cho vào những chi tiết của tranh mình. Không làm như thế. Và nhiều ông vẽ giỏi nữa tôi cũng chịu. Tôi chỉ biết rằng ông ấy vẽ cái điều này, ông suy nghĩ cái gì ông ấy vẽ. Chẳng hạn như thế. Chiến tranh của hòa bình chẳng hạn, ông vẽ rất nhiều. Thế hoặc là vẽ lính Mỹ ở Triều Tiên chẳng hạn. Thì ông ấy phải quan niệm như thế nào thì ông ấy làm như thế. Thế thì mình ảnh hưởng là ảnh hưởng cách nhìn của họa sĩ, cách nhận xét của họa sĩ và cách biểu hiện của họa sĩ, chứ không phải là đi cóp theo cái hình của ông ấy. Cháu muốn hỏi họa sĩ Phùng Phẩm là nếu như ông có thêm 10-20 năm để sáng tác tiếp nữa thì ông nghĩ là ông sẽ triển khai cái con đường nghệ thuật và hội họa của ông theo hướng nào? Nếu còn sức để vẽ thì tôi còn phải suy nghĩ vẽ cho nó khác nữa. Dạ. Nhưng mà rất tiếc là cái sức khỏe nó quá kém rồi. Làm được đến đây, quả thật trong cuộc đời tôi cũng ít mày mò để mà đưa tên mình lên mức này, đưa tên mình lên mức kia. Không, tôi không muốn như thế. Cho nên là cái đó mà cuộc đời mình nó cũng cứ lên xuống bị gãy, nó là chuyện bình thường. Không có gì cả. Cụ có thể chia sẻ thêm về cái việc mà tự tay làm là như trong khi là có những tác phẩm sáng tác vào những năm mà cụ rất là cao tuổi, tức là những năm 2009 chẳng hạn, thì lúc đấy là cụ 80 mấy tuổi rồi, thì là lúc đấy là rất là cao tuổi rồi, thì tại sao lại không có thể thuê thợ hoặc là nhờ thợ để giúp đỡ để có thể làm được nhiều hơn? Đã vẽ thì mà nhờ người khác vẽ thì người khác phải hiểu mình, và vẽ tranh to đến đâu thì tôi không biết, những tranh bình thường treo ở đây thì tôi có thể làm được tất cả và cũng không cần phải nhờ. Về nhờ một ông mà mình nói mà đằng ông làm một nẻo rồi cuối cùng đâm gây mâu thuẫn. Dạ. Cho nên cái đó mà nó càng phiền thêm cho mình. Thôi cố gắng mình làm được đến đâu thì làm để cho nó xong. Chứ còn vẽ thì không nên nhờ người khác vẽ. Dạ. Đó, như thế. Thế còn thì thực ra thì tôi tất cả những người làm cách mạng họ đều muốn hy sinh cái công sức của mình cho dân tộc, thì tôi rất quý, rất đáng khâm phục. Đấu tranh đưa cái dân tộc mình lên cao nữa, chứ không phải là chỉ ở mức độ này. Cho nên là về mặt nào đó, nhất là về mặt mỹ thuật, thì ở Việt Nam mình còn hơi yếu. Là vì hiện nay tôi có xem một số các bạn trẻ đang vẽ, có lẽ ảnh hưởng nước ngoài nhiều quá. Dạ. Cho nên là mình xem không hiểu. Và theo ý kiến tôi, đừng nên làm theo những cái kiểu nó như thế. Làm là mình vẽ để cho ai xem, cho dân tộc mình xem, cho những người hiểu biết xem, hay là vẽ để đánh đố những cái người khác, cậy ta là cái người hiểu biết này khác, vân vân. Thì tôi cho là nên nó như thế. Thời lượng chương trình là cũng đã hết, và thực ra là rất cảm ơn cụ Phùng Phẩm ngày hôm nay đã dành rất nhiều thời gian. Thì cháu nghĩ là ở một cái họa sĩ mà tuổi cao như cụ mà đã dành rất là nhiều tâm huyết, rất là nhiều sự nhiệt tình mà tới đây dành cả 1 giờ đồng hồ như thế này để chia sẻ với các bạn tới để hiểu thêm về nghệ thuật của cụ, thì đó là một điều mà chúng cháu cảm thấy rất là vinh dự và quý báu. Vâng, cháu cảm ơn cụ đã dành thời gian. Cháu cảm ơn bác Bùi Như Hương và chú Phạm Huyền Kiêu đã dành thời gian quý báu. Cảm ơn các bạn đã tới lắng nghe ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả mọi người.